Xin chào mừng các bạn đến với Have a Sip uống gì không. Đây là một chương trình mà thì mình gặp và trò chuyện với khách mời bên một cái ly nước uống cụ thể. Trong cái tập này là whisky. Đến một cái lúc á, thì mình sẽ lần lượt gặp lại những người mình đã quen rồi. Và thực ra đến một độ tuổi thì ai bạn cũng quen thôi. Và có một cái điều đặc biệt nữa, đấy là không hiểu tại mình hay tại họ mà sau những lần phỏng vấn thì họ cứ nổi tiếng và có danh tiếng dần lên. Xin chào mừng Hoàng Dũng đến với Have a Sip. Xin chào chị Thúy Minh, chào tất cả khán giả của chương trình Have a Sip. Cảm ơn nhãn hàng The Glenlivet đã đồng hành cùng Have a Sip. Đừng để những định kiến hay chuẩn mực xã hội làm ta quên đi chính mình là phiên bản độc nhất. Cũng như The Glenlivet, dám phá vỡ cách thưởng thức whisky truyền thống để dám riêng bản Mix and Match Highball cocktail đầy sáng tạo, độc đáo. Chị nói đùa nhưng mà chị cũng có ý thật. Đấy là rõ ràng là cái lần gần nhất mà phỏng vấn Dũng là 3 năm trước. Trong cái khoảng 3 năm đó, Dũng có thấy là có một cái sự thay đổi lớn không? Em thấy em thay đổi nhiều. Đấy, giống như chị nói đấy, chắc là cũng do chị đấy, nổi tiếng hơn. Rồi cũng thay đổi nhiều thứ, kể cả bên trong bên ngoài. Giống như là mình cảm giác như là mình đã bước được một đoạn ở một cái chặng đường nào đấy. Thực ra cái ngày hôm nay khi mình ngồi mình nhìn lại thì mình sẽ nghĩ là lúc đó Hoàng Dũng như thế này và bây giờ 3 năm thì như thế này. Nhưng mà thực ra 3 năm cũng đâu có phải là rất ngắn đâu, đúng không? Cũng không ngắn một tí nào. Và Hoàng Dũng thì đang bước sang tuổi 26 đúng không? Vâng ạ. Và đã có một cái album 25 này, concert 25 này, và có một cái dự án cũng có số 25 nữa. Từ từ mình sẽ nói chuyện. Thế nhưng mà thì mình không phải là người rất là uống giỏi, nhưng mà mình luôn thích cái ý tưởng của những cái người mình gặp lại và mình trò chuyện. Cho nên hôm nay mình cũng uống rượu. Ok, khen cả đi. Cách đây 3 năm mình cũng uống rượu. Đúng rồi. Và cũng cái lượt đó thì mình gần như là không uống rượu với ai trừ Hoàng Dũng. Mà bê bết đến mức độ là toàn bộ cái đoạn cuối mà uống rượu thì mình cắt đi, tóc tai dựng đứng cả lên rồi, môi một cái nhễ nhại. Hôm nay thì cái ly rượu nó refresh hơn nhiều. Thành ra sẽ hỏi câu đầu tiên này. Đồ uống đầu tiên trong ngày của Dũng là gì? Tại sao cười trước khi trả lời? Nó là một cái protein shake. Lâu chưa? Cũng bắt đầu khoảng 1 năm rưỡi trở lại đây. Thì lúc nào buổi sáng em cũng uống một cái protein shake. Và cái ly nước đấy có vẻ chịu trách nhiệm với sự thay đổi ngoại hình của em không? Có thể nói là như thế ạ. Kiểu bắt đầu từ dịch thì em kiểu một là em có nhiều thời gian hơn, thứ hai là em cũng kiểu muốn đặt cho mình một cái goal nào đấy để mà mình theo, và em quyết định là mình sẽ thay đổi ngoại hình. Và trước đấy thì em cũng đã giảm cân rồi, những câu chuyện như là mình giảm từ bao nhiêu cân đến bao nhiêu cân đấy, nhưng mà em thấy là cái mấu chốt vấn đề là lúc đấy bản thân em cảm thấy chưa khỏe. Em muốn thay đổi để gọi là tìm ra một chút vấn đề là làm thế nào, một là mình khỏe hơn, và thứ hai là mình trông thật sự ok hơn ấy. Chứ không phải là mình lao vào những cái cuộc giảm cân để rồi mình kiểu lấy lại những con số kiểu như thế. Và em bắt đầu uống protein shake. Ngoại hình ở cái thời điểm này quan trọng với em như thế nào? Em nghĩ là khá quan trọng đấy. Bởi vì trước đây thì em thường nghe được những cái nhận xét rằng là Hoàng Dũng có cái gì đấy nó hơi nhút nhát, có cái gì đấy nó hơi dè chừng và hơi thiếu tự tin. Thì em cũng nghĩ là có thể một phần nguyên do của cái việc đấy là do ngoại hình. Vì em đúng là em chưa có nhiều cái sự tự tin, vì kiểu mình chưa cảm thấy mình toát ra được những cái aura nó tích cực cho lắm. Thế nên là cái việc mà ngoại hình đấy đầu tiên là nó giúp em tự tin hơn, giúp cho em gọi là kiểu tự tin hơn. Nhưng mà có một cái khoảnh khắc nào không? Có một cái khoảnh khắc nào mà nó đánh thức mình?
Thực ra thì có một cái điều ở Dũng là dù trước đó cái sự tự tin về ngoại hình nó chưa có nhiều, nhưng mà em không hẳn là tự ti, đúng không? Thì liệu nó có một cái khoảnh khắc nào, ở một cái lúc nào, có một cái suy nghĩ nào đấy nó lóe lên và em nghĩ rằng là tôi nghĩ là đến một lúc tôi nên thay đổi một chút về ngoại hình của tôi? Đấy, có một cái câu chuyện nó cũng, em cũng không biết là nó buồn cười hay là nó bi đát nữa, nhưng mà đối với nghe em là thì thấy buồn cười rồi bạn. đối với em thì nó khá là bi đát. Kiểu như là chị xin lỗi lúc đấy thì trước đấy thì là như mọi người cũng thấy là em hơi mập rồi, là kiểu thế nên là cái goal của em trong hàng năm đấy là mình làm nào mình giữ được một cái thân hình gọi là vừa, không bị mập, rồi là giảm cân các thứ. Thì đến cái đợt dịch đấy cũng là cái lúc mà khoảng hơn 1 năm gì đấy, kiểu em ăn diet rồi em giảm cân với rất nhiều cách khác nhau. Và lúc đấy thì em gầy lắm rồi, em gầy cực kỳ luôn. Nhưng mà nó lại xảy ra một cái câu chuyện như này. Đấy là khi mà em tự nhìn vào bản thân em ấy, thì những cái phần cơ thể mà em muốn nó giảm đi, rồi mỡ bụng rồi là các thứ, nó vẫn không giảm hết. Và em thấy là mình phải tiếp nữa, mình phải kiểu giảm nữa để cho nó thật sự là nó kiểu hết hẳn đi, mình đẹp hẳn lên đi. Nhưng mà nó vẫn không hết. Nhưng mà đến cái lúc mà em quay hình ở những cái video mà để hát cho mọi người ấy, thì mọi người lại bảo là kiểu trông nghiện quá. trông như kiểu là ông này kiểu chơi cái gì ấy, trông mặt rất là hốc hác. Và kiểu em bị stress về việc là không, mọi người sai rồi, tôi thật ra là đối với tôi như thế vẫn là chưa đủ là béo, tôi vẫn phải giảm nữa. Và cái câu chuyện đấy tự dưng nó làm cho em kiểu suy nghĩ lại rất là nhiều thứ, suy nghĩ lại về cái việc là mình trước giờ mình đang có vẻ như là mình đang không đúng, về cái việc là mình đang hơi bị ám ảnh về cái việc là mình phải giảm cân hay là các thứ. Nhưng thật ra là cái bản chất câu chuyện đấy là mình nên healthy, với cả trông mình kiểu tự tin rạng rỡ ấy, thì nó vẫn hơn. Thì là từ lúc đấy em quyết định là mình sẽ khác đi. Thực ra cả thời của chị lẫn thời của Dũng và rất là nhiều các bạn thì đều gặp một cái chuyện là cái từ body shaming. Khi mà mình rất hay nhận xét về ngoại hình, mình gặp, mình chào hỏi nhau thì câu đầu tiên sẽ luôn là ui sao gầy quá hay là béo quá, dạo này gầy đi hay là dạo này tăng cân nhưng mà với tư cách là một nghệ sĩ thì cái đấy chị nghĩ là nó nặng nề hơn nhiều, đúng không? Em nghĩ là cũng có phần nặng nề hơn đấy. Và em có bao giờ bị, cái này chị hỏi thật, về giọng hát của em, về tài năng của em, là gần như là em đã được chứng minh được cái điều đấy nó sớm rồi. Em có nghĩ là có những cái thời điểm mình quay trở lại 3 năm trước đây đi, có những lúc nào em nghĩ rằng là có thể vì tôi chưa đẹp hẳn, tôi chưa gầy hẳn, cho nên cái thành công nó chưa đến với tôi không? Có một cái lúc nào nó thoáng qua không? Có. Đó là những cái đấy nó xuất hiện nhiều. Em cũng nghĩ đến nhiều. Vì nó chưa đủ để mà thành cái action cho mình, kiểu thật sự hành động làm cái gì đấy thôi. Chứ còn em vẫn luôn nghĩ là, em vẫn hay giả định ấy, là nếu như mà tôi có những cái talent đấy, tôi vẫn có những cái yếu tố đấy, mà tôi lại còn đẹp hơn nữa thì tôi sẽ như thế nào. Ngày xưa thì em nghĩ là em sẽ cảm thấy hơi gọi là sao nhỉ, hơi kiểu em sẽ hơi bị cực đoan về cái vấn đề này một tí, kiểu như là thôi tôi đã có tài năng rồi, tôi cái đấy nó sẽ gánh cho những cái mà thiếu sót của tôi. Nhưng mà bây giờ thì em nghĩ khác. Em lại nói là những cái như vậy nó không đủ trở thành một cái action. Thế chị vẫn tò mò cái khoảnh khắc mà nó trở thành một action, rằng là tôi giảm cân đi, tôi đẹp hơn đi. Nó có một cái khoảnh khắc không? Nó có. Thì đấy, thì trước đấy khi mà cái lúc mà em nghĩ rằng là mình nghĩ đến việc là mình sẽ giảm cân để mà mình tốt cho công việc, thì đối với em tự dưng là cái động cơ đấy nó không đủ. Em thấy là cái động cơ đấy nó cứ mơ hồ. Bởi vì mình cũng không biết là sau khi mình làm như thế xong thì liệu mình có thành công hay không, và liệu mình có đạt được những cái mà mình nghĩ ở trong đầu hay không. Nhưng mà cái khoảnh khắc khi mà em bị kiểu đối mặt với cái việc rằng là trông mình đang tệ và trông mình đang kiểu unhealthy ấy,
thì lúc đấy cái điều mà em theo đuổi đấy là tôi phải tốt lên, tôi phải đầu tiên là cho mọi người thấy rằng là anh này là một người có cái lối sống ổn, và anh này là một người healthy. Thì thật ra là em chỉ theo đuổi cái điều đấy thôi. Và những cái điều kia tự dưng nó tới. Ok, rồi chị đã hiểu. Thực ra là Dũng có giải thích cái khoảnh khắc đấy, nhưng mà chị bị trôi qua mất. Nhưng cái điều đấy cũng là hay. Nếu mà các bạn muốn, đúng là nếu mà mình chỉ nghĩ rằng cái sự danh tiếng nó đến bởi ngoại hình ấy thì nó hơi nông quá. Nhưng mà khi mình hiểu sâu sắc rằng là nó cần một cái sự khỏe mạnh, một cái sự gọi là tươi tốt về tinh thần thì cái hình ảnh nó sẽ phản chiếu kiểu khác. Rồi đấy là đồ uống đầu tiên. Thế đồ uống cuối cùng trong ngày của em sẽ là gì? Đồ uống cuối cùng trong ngày sẽ là nước lọc. Vì kiểu cuối ngày thì mình sẽ hay uống thuốc này, uống những cái vitamin rồi các thứ. nhưng mà buổi tối em khá thích uống nước lọc. Này, dạo này em 6 múi chưa? Em 6 múi rồi. Ui. Rồi, nhưng mà thực ra là đúng là một cái điều quan trọng mà có thể nhìn thấy rõ nhất là ngoại hình của Hoàng Dũng. Nhưng mà chị cũng chưa bao giờ nghĩ là cái đấy là cái yếu tố chính, đúng không? Như em cũng chia sẻ là cái sự tự tin nó quan trọng hơn. Thành ra chị muốn vào luôn một cái vấn đề mà chị có nghĩ đến nhá. Đấy là em vốn là một người mà làm nhạc không vội vã. Cái hành trình 3 năm vừa qua thì em sẽ miêu tả nó như thế nào? Nó vội vã hay là nó bình thường hay là nó như thế nào? Em nghĩ là cũng không hẳn là vội vã. Em nghĩ là nó hết mình thôi. Đấy là quãng thời gian hết mình. Em thừa nhận là trước đấy em không hết mình. Vì có thể là em lo sợ một vài thứ, hoặc là cảm thấy là mình nó cũng có nhiều rào cản khiến cho mình cũng chưa dám khô máu hết. Nhưng mà thời gian gần đây là thời gian mà em cảm thấy là mình đã hết mình được với cả âm nhạc. Ok, thế kể một chút nhé. Tại vì thực ra là chị không có dịp phỏng vấn em cái đợt mà ra 25, album 25. Chị cũng không có dịp được xem em biểu diễn. Cũng hụt cả hai cái luôn. Cái lúc mà em làm album 25 thì như thế nào? Em muốn kỷ niệm tuổi 25 của em và các thứ. Cái lúc đó về âm nhạc mà nói, cái chặng đường đấy nó như thế nào với em? Cái album 25 đối với em nó giống như là một cái nó giống như cái buổi liên hoan mà khi mọi người xong việc ấy. Thế là nó giống như là một cái sự tổng kết cho cái chặng đường ban đầu. Thật ra là album 25 nó là cái album mà có cả những cái bài hát mới em viết ở thời điểm đấy, và có cả những cái demo mà em đã vứt từ rất là lâu rồi. Em gom hết lại và thành một cái album, và để gửi cho fan nghe thôi. Thì thật ra là nếu như bây giờ mà em làm album thì em sẽ không làm như kiểu album 25 nữa. Em sẽ làm kiểu khác. Nhưng mà đối với thời điểm đấy thì em thấy là em muốn mọi thứ nó raw, nó kiểu như là nó còn nguyên bản hả? Vâng, nó nguyên bản. Và đó, thì giống như là tất cả những cái trải nghiệm này, tất cả những cái mà em nghĩ ở trong cái khoảng thời gian từ lúc em đi hát cho đến lúc em 25 tuổi, em nghĩ gì là em viết hết vào đấy thôi, tạo thành một cái album. Cái đó cũng là một cái cột mốc quan trọng trong sự nghiệp của em có nghĩ không? Mặc dù em nói rằng bây giờ có thể là em sẽ làm khác. Nếu bây giờ làm em sẽ làm kiểu gì? Em nghĩ là em sẽ làm sâu hơn một cái chủ đề gì đó, hoặc là mình sẽ nói về một cái thông điệp gì đó, hơn là việc mình nói về bản thân mình. Thì có thể là thời điểm trước kia em cũng đã gọi là happy với việc nói về bản thân mình rồi, mà đó. Nhưng mà có gì sai khi mà một người nghệ sĩ viết ra nhạc, hát nhạc của mình không nói về bản thân mình? Thì đương nhiên là cũng không có gì sai cả. Thế là kiểu chắc là em cảm thấy đủ ấy. Cảm thấy đủ rồi thì em sẽ đi tìm một cái gì đấy mới. Em nghĩ là bản tính, kiểu như là cái tính cách của em ấy là một người thích chinh phục. Vì kể cả cái việc mà khi mà em 6 múi đi chẳng hạn, thì em cũng không quan trọng cái 6 múi đấy, mà em quan trọng là mình từ một cái người này trở thành một người 6 múi đấy, và cái chặng đường đấy làm cho em cảm thấy háo hức rằng là tôi đã chinh phục được một cái gì đó.
Trời ơi, chàng trai cùng bọ cạp. Nhưng cũng có thể là sau này em sẽ quay trở lại bản thân mình đúng không? Chị chỉ nghĩ là trên cái tư cách là một người nhìn và sáng tạo á, mọi người cũng hay hỏi, mọi người hay hỏi là hay là mọi người hay lầm tưởng là cái hành trình sáng tạo là một cái gì đấy người ta muốn chứng minh. Chị chỉ nói được cho chị thôi nhá. Mọi người hay nói là ơi Thùy Minh làm show ABCD thế này, chị bảo cái chữ Thùy Minh đấy chưa bao giờ quan trọng hết. Tức là mình phải làm được cái gì mà nó lớn hơn bản thân mình cơ, chứ còn nếu mà mình chỉ làm loanh quanh bản thân mình thì cái đấy với chị, cá nhân chị nó không thú vị. Còn em, chị cảm nhận nó hơi có một chút tương đồng như vậy, có phải không? Đúng. Thế nếu mà cái gì đấy lớn hơn em đã nghĩ nó ra là cái gì chưa? Em cũng mang máng thôi. Thực ra đến có thể là cũng đến cái giai đoạn này ấy, thì em cảm thấy là em muốn làm một cái gì đấy cho những người khác. Có thể là nói là cho cộng đồng thì có vẻ là nó sẽ hơi to, nhưng em muốn làm một cái gì để cho người khác. Giả dụ như là những cái tức là em muốn cái điểm nhìn của mình nó sẽ hướng ra ngoài hơn là muốn hướng về bản thân mình. Thì những cái đấy hiện giờ nó sẽ thu hút em nhiều hơn. Giả dụ như là làm những cái kiểu viết nhạc để xây cầu cho trẻ em chẳng hạn, kiểu như thế, hoặc là giúp người này người kia, kiểu viết nhạc để trồng cây, hay là viết nhạc để phát cơm, kiểu như thế. Tức là thay vì là mọi người nghe nhạc thì nó trước giờ mọi người vẫn cứ nghe nhạc rồi, nhưng mà em tin là cái sức mạnh của âm nhạc nó có thể làm được nhiều hơn. Kiểu như là nó có thể là công cụ để chúng ta làm nhiều những cái khác nữa. Và nghĩ về cái điều đấy làm cho em cảm thấy rằng là mình cũng có thể thử. Em cũng chưa bắt đầu đâu, nhưng mà em đã nghĩ rồi. Nhưng mà lúc nào thì mình biết là cái bên trong này đủ rồi, cái nhìn bên trong này đủ rồi, đến lúc nhìn ra ngoài mình có biết được không? Với chị nhá, thì nó là phụ nữ thì có những cái hành trình mà chị phải đợi đến lúc có con. Cái em bé đầu tiên thì là mình bị đổi vai trò, mình học một cái bài học mới tinh về cuộc đời. Đấy thì là nó, mặc dù chị hay đặt mốc là 30 thì mình sẽ phải làm cái gì đấy khác đi, mình không thể như này được, cuộc sống nó không thể như cũ. Thế nhưng mà em thậm chí cái đấy nó đến sớm hơn hay lắm, và nó cũng không cần một cái thay đổi quá nhiều về sinh học chẳng hạn thế. Thì nên ra chị tò mò là, và chị biết là có những người nghệ sĩ họ đủ đầy ở cái tuổi sớm hơn, đúng không? Họ cũng tình cờ, nhưng ví dụ mình nói đến Adele cũng có những album 25, 30 chẳng hạn thế, thì cô ấy quay những cái vòng vẫn còn quanh cuộc sống cô ấy, nhưng mà nó có cái màu nó khác đi. Nên chị không biết là trong đầu em về chuyện là ở bên trong đấy thì như thế nào thì nó đủ. Hiện tại đối với bây giờ thì em cũng không chắc đấy là đủ đâu nhá, nhưng mà em nghĩ là nó gọi là nó settle rồi. Là em thích những cái em thích những thứ mà nó phải hơi nó sẽ hơi kiểu kịch tính một tí. Kiểu, thì cái quãng thời gian khi mà em còn là sinh viên ấy thì thật sự là lúc đấy em sống một cuộc sống rất kịch tính. Kiểu em có những cái khó khăn, em có những cái rồi từ con rất là chiều này, xong phải đi ở cái phòng rất là nhỏ đó, kiểu như thế. Và em thấy là những cái đấy nó rất là phim ấy, nó rất là thơ, và nó rất đáng để viết nên thành một cái gì đấy. Còn bây giờ thì có thể là những cái đấy em đã giải quyết được rồi, thế nên là em bắt đầu muốn tìm đến những cái bên ngoài hơn. Có thể là để chờ cho những cái mới ở bên trong nó lại tới, thì em lại tiếp tục thu về. Thế thì mình sẽ quay về cái một vài cái cột mốc nhá. Tại vì trong cái 3 năm trước thì có vài cái điều mà Dũng có nói là có một chút mơ ước về nó. Em không hiểu em có nhớ không? Em nhớ đấy. Em biết chị định nói đến cái gì đấy. Cái gì nào? Chắc là nhà. Rồi có một cái thứ lóe lên của Dũng ở thời điểm đấy là có cái điều mà Dũng muốn làm, đôi khi nó rất là giản dị, là một cái nơi tiện nghi hơn để có thể nuôi mèo. Rồi. Và bây giờ 3 năm sau, ở cái thời điểm này em đã có nhà rồi. Em có mèo rồi. Ok. Rồi, tích. Thế em có nhớ cái khoảnh khắc khi mà em đạt được cái điều đấy không?
Nó không có một cái khoảnh khắc nào cụ thể đâu. Kiểu cho đến cái lúc mà em ở cái nhà đấy rồi và em đã nuôi mèo và gọi là sống trong cái ngôi nhà đấy rồi, tự dưng có một buổi chiều em kiểu như là em kiểu nhận ra là mình đang sống đây một rồi. thứ. Đây rồi, ngày xưa mình nghĩ đến nó và nó ở đây rồi. Thế còn thật ra là cái lúc mà em ở đấy và lúc mà em sống và em làm việc ở đấy thì em lại không nghĩ đến cái điều đấy. Nó cứ tức là mọi thứ nó cứ hơi kiểu unreal ấy, với em. Giống như là kể cả cái việc mà lúc em đứng ở trên sân khấu ấy, em cũng cứ bị có một cái cảm giác nó cứ mơ hồ. Mặc dù là trước đấy khi mà mình chưa đứng ở trên sân khấu thì mình cứ nghĩ mãi rằng là wow, tôi muốn đứng ở đây, tôi muốn được hát ở đúng cái chỗ này và cái không khí này, cảm giác này. Lúc đấy em tưởng tượng ra nó như in ở trong đầu. Nhưng mà đúng cái lúc mà em đứng ở trên đấy thì tự dưng mọi thứ lại mơ hồ. Kiểu em lại bị nghi vấn rằng là cái này nó có thật không ấy. Kiểu như thế. Và xong khi nó đi qua cái khoảnh khắc đấy thì nó lại mơ hồ hay nó rõ lại? Sau khi nó đi qua thì nó lại rõ lại. Wow. Mình có một cái lý giải gì cho cái điều đấy không nhỉ? Em có bao giờ tự hỏi tại sao? Kiểu như nào nhỉ? Người ta còn nói một thứ thôi nhá, chị chỉ đưa ra một giả thuyết là có một cái gọi là tâm lý học khi người ta nói là mình nghĩ và mình tưởng tượng quá nhiều đến một cái mục đích của cuộc đời ấy. Vì mình tập dượt nó quá nhiều trong đầu của mình, đến lúc mình đạt nó có một số người sẽ bị cảm giác hơi hụt hẫng rằng là chết rồi, nó đây rồi. Thế tiếp theo là gì? Em hiểu. Em cũng hơi kiểu như thế đấy. Thế là bởi vì đúng là bởi vì em đã nghĩ đến nó quá nhiều. Rồi mình đầu tiên là sẽ có một cái cảm giác hơi so sánh giữa cái thực tại mà em đang đứng đấy và những cái mà em đang nghĩ trong đầu, rằng là nó khác nhau ở những cái điểm nào và cái nào thì nó hơn. Và đến lúc mà qua rồi ấy thì nó giống như kiểu là nó sẽ hơi có một cảm giác hơi chán ở trong đấy. Không phải là em chán ghét nó, nhưng mà thật sự là có cảm giác hơi chán. Là thế là nó qua thật rồi. Kiểu như thế. Chị nói cho em một thứ để cho em đỡ chán này. Đấy là có hai kiểu người khi nghĩ về mục đích. Hai kiểu người này đều có đặc điểm chung là tưởng tượng rất là rõ về cái mục đích của mình. Một kiểu người là em là biến nó thành hiện thực, và đến cái lúc đấy mình có một chút hụt hẫng. Nhưng mà có một kiểu người thứ hai là do tưởng tượng kỹ quá đến mức không có nhu cầu biến nó thành hiện thực nữa. Wow. Đấy, nên là em hãy đừng chán nữa. Vì ít nhất là nó đã thành hiện thực với mình, đúng không? Em nghe thế là em thấy vui hơn đấy chứ. Và thực ra là nó là cái câu chuyện quyết định của việc là mục đích tiếp theo là gì. Chị cũng là một cái người mà hơi thích mọi thứ trong kiểm soát. Nên là trên đường mà đạt, hồi xưa là khi mình còn trẻ thì mình sẽ nhìn rất là rõ một số cái mục đích, mình gạch đầu dòng xuống. Thì mình rất là khuyên các bạn trẻ hay khuyên một cái điều nó đơn giản thôi, đấy là chịu khó viết cái giấc mơ của mình xuống. Đừng có ngại khi nói về giấc mơ của mình, và càng tưởng tượng về nó càng rõ càng tốt. Vì mọi người hay ngại ấy, mọi người không nói ra ấy. Thế nhưng mà hay là mọi người sợ hay người Việt Nam hay nói nhất cái câu là nói trước bước không qua. Thế nhưng mà cái sự tưởng tượng của mình á, nếu mà tất nhiên là mình phải đủ mạnh mẽ và mình phải đủ cái khả năng nữa, nó tạo ra một cái lực hấp dẫn, đúng không? Nó sẽ kéo các cái thứ mà mình mong muốn trở thành hiện thực. Đấy thì sau này nó là cái việc là trong một lúc phải có vài giấc mơ. Giấc mơ cứ to dần lên, đúng không? Và nếu mà là một người đã enjoy cái hành trình đi thì thực ra là trên đường đi thì em sẽ luôn có một cái giấc mơ nữa của em này. Chị không rõ nó có phải là một giấc mơ không, và chị có cảm giác là em đã một phần nào đạt được cái giấc mơ đấy với cái concert của mình. Hồi đó em có nói là em luôn hình dung em đứng trước 1 triệu khán giả. Đúng rồi. Cởi chân. Chưa cởi chân đâu. Không cần. Múa xuống múi là đừng cởi chân à? Sao chị biết? Thật sự là em có nghĩ đến. Nghĩ đến gì? Em có nghĩ đến việc cởi chân trên sân khấu thật. Em chưa làm được thôi. Rồi, ok. Nó đầy buồn cười. Tại vì là 2 lần thì là khi mà Dũng nhắc đến cái này thì mình đều tưởng tượng. Nhưng mà cái hình ảnh tưởng tượng bây giờ thì nó tốt hơn lần trước. Hy vọng là đến lúc đấy em sẽ không bị kiểu hụt hẫng.
khấu nhiều lần rồi và em cũng được biết đến là bởi vì đứng trên sân khấu, đúng không? Của The Voice. Thế nhưng mà lúc mà cái cảm giác của em khi đứng ở một cái sân khấu riêng của em, trong concert của em nó như thế nào? Chị rất tiếc là chị không được hỏi em lúc đấy. Yeah. Nó như nào nhỉ? Mơ hồ. Nó sau cái lúc mơ hồ đấy thì em thấy là nó cũng khá giống với những cái sân khấu. Thế à? Thật sự là nó cũng khá giống với những cái sân khấu khác. Nhưng mà em dễ control cái những cái gì mà em nói, những cái gì mà em làm hơn. Và cũng có một phần nào đấy nó hơi đương nhiên là bởi vì nó cháy hơn, thế nên là em cũng sẽ vô tư hơn. Khác so với cái việc là em hát ở chương trình này chương trình kia, nhãn hàng sẽ còn nhìn, rồi là việc mình phải hát cái gì nói cái gì. Còn ở sân khấu của em thì em thích làm cái gì cũng được, chỉ có một cái đấy thôi. Em cũng đã tưởng tượng một vài thứ em sẽ làm trước khi mà em lên cái sân khấu đấy, nhưng em cũng chỉ làm được đúng một thứ thôi. Thế là chị có biết cái màn ăn mừng kiểu như cầu thủ bóng đá chạy xong rồi mình trượt một cái, thì em nghĩ là em sẽ làm cái điều đấy. Mà em nghĩ là nếu mà em làm cái điều đấy trên sân khấu sẽ rất ngầu. Và cũng em bị rách một cái quần vì em làm. Nhưng mà em thấy là nó cũng về feeling ý, thì đương nhiên là em cảm thấy tuyệt vời, rất là tuyệt vời rồi. Nhưng mà có thể là bởi vì trước đây em cũng diễn nhiều sân khấu rồi, nên là em cũng diễn một cách khá là kiểu chỉn chu ấy. Không bị cảm giác kiểu như là wow, đây là đêm cuối cùng tôi sẽ phải kiểu hết mình theo kiểu như là bung bét. Cũng không đến mức như thế. Tại vì Dũng có một cái sự luôn có một cái sự kiểm soát. Luôn điều độ, luôn có một cái gì đấy nó kể cả câu chuyện của riêng của Dũng mà thì mình sẽ cười to hơn, thì mình mất kiểm soát hơn, đúng không? Thành ra là chị tò mò là một cái sân khấu như thế nào theo em sẽ khiến em phát điên lên, không kiểm soát được? Chắc sẽ là số người. Mà hỏi em cũng không biết nữa. Chị thấy số người của em cũng khá đông, cái sân khấu đầy này và mọi người hát theo. Em cũng đang tưởng tượng là nếu giả dụ như nó là một cái sân vận động như kiểu ở bên Mỹ đi, thì liệu em có phát điên lên không? Chắc là em sẽ run nhiều hơn là phát điên. Nhưng mà em nghĩ nó sẽ là một cái sân khấu mà mọi người phát điên vì em. Vì em nghĩ là em là một người mà mọi người nhận xét là em thường em thích nghi khá nhanh. Nhưng mà em thấy là cái mức độ của em nó sẽ gọi là match với cả cái mức độ của cái thứ mà em đang tương tác. Giả dụ như nếu mà em ở trên sân khấu mà mọi người buồn thì em thề là em cũng sẽ buồn. Có nhiều người nói rằng là mình sẽ có skill để mình kiểu lift up khán giả lên, mình sẽ làm cho khán giả cháy hơn. Nhưng mà đối với em nó chỉ được một xíu thôi. Còn thật sự là nếu như khán giả buồn mà khán giả chán thì em cũng sẽ chán. Nhưng nếu như khán giả lúc đấy mà đang phát điên với em thì chắc là em cũng sẽ điên rồ luôn đấy. Chị đưa ra một giả thuyết nhé. Tại vì khi mình nghĩ đến một cái gì to hơn, lớn hơn, phát điên hơn thì mình sẽ nghĩ đến kích cỡ của nó. Nhưng mà sau này thì một cái thứ mà bản thân thì mình học được là nếu mình vất vả vì nó hơn thì mình sướng hơn. Đúng. Nên chị không muốn hỏi ngược lại em, có phải là cái chặng đường của 25 nó hơi trơn tru không? Em thấy là nó khá trơn tru. Nó có nhiều cái sự may mắn ở trong đấy nữa. Và em kể câu chuyện này cũng hơi nhiều rồi. Nhưng mà thật sự là cái concert 25 của em làm năm 2020 ấy, là một trong số những gọi là những cái concert đếm trên đầu ngón tay được tổ chức ở năm đấy. Kể cả là những anh chị lớn năm đấy cũng bởi vì dịch mà cũng phải cancel hết. Nhưng mà riêng em thề là 2 cái show của em là né đúng 2 cái đợt dịch đấy luôn. Và mọi người có thể đi xem thoải mái, mọi người có thể kiểu đi mọi thứ rất là ok ấy. Mọi người bảo là tổ nghề đã em rất là nhiều năm đấy. Nên là em cảm thấy cái dự án đấy là một dự án may mắn. Nếu như có chăng mà lúc đấy em cũng bị delay một vài lần hay là bị cancel thì chắc là em cũng sẽ khóc trên sân khấu đấy. Khổ mà. Khổ.
Thì chị biết một người như vậy đấy, là Hà Anh Tuấn delay cái show 3 lần thì gọi là đôi khi các bạn ạ, không phải là mục đích của chúng ta to hơn, nhưng mà nếu chặng đường đi đến đấy nó rất là sấp mặt thì chúng ta sẽ chúng ta sẽ trân quý cái điểm đến đấy hơn rất là nhiều. Nhưng mà người ta cũng có một cái từ này nhiều khi nghe thì nó không lý trí lắm, đấy là từ thời tới. Thì từ cái bài Nàng Thơ, cái bài Nàng Thơ có đánh dấu một cái cột mốc siêu quan trọng không? Phổ biến hóa Hoàng Dũng. Cũng có thể nói là như thế. Thật ra nhiều khi mình không kiểm soát được ấy, là đúng là mọi người coi đấy nó là một cái dấu mốc quan trọng. Thì em cũng phải thừa nhận rằng là nó đem lại cho em rất nhiều thứ. Nhưng không phải là dấu mốc của em. Bởi vì trong cái plan ban đầu của em thì bài Nàng Thơ nó chỉ là cái bài để mở màn cho album thôi. Mà cái mà em mong chờ, mà cái mà em nghĩ rằng là một cái sẽ wow nhất thì là những bài khác ở trong album cơ, chứ không phải là bài Nàng Thơ. Và bài Nàng Thơ thì bọn em làm MV đúng theo kiểu low key ấy, làm các anh em indie chạy lên Đà Lạt vừa quay vừa chơi, mình tạo ra những cái footage thơ thơ. Và em nghĩ là mình cũng chỉ đầu tư cho nó trong cái khoảng gọi là vừa đủ để mà có một cái mở màn nhẹ nhàng, catchy để cho mọi người chú ý vào những cái tiếp theo. Nhưng mà không ngờ, thật sự là không ngờ, khi mà nó trở thành một thứ mà nó đánh bật cái tên Hoàng Dũng yếu đuối của em và Hoàng Dũng The Voice của em luôn. Kiểu đánh bật hết tất cả luôn. Bây giờ tất cả mọi người đều gọi em là nàng thơ hoặc là chàng thơ. Nói chung là sẽ là thơ gì đấy. Không ngờ tới. Cái này thực ra là trong cái Biết Tất Nhạc ở Vietcetera có một cái podcast Biết Tất Nhạc mà chúng tôi chọn những chủ nhân của những hit để mà trò chuyện cái cách mà người ta sáng tác ra cái bài đó. Thì cũng nhắc đến rồi, nhưng mà rõ ràng là cái bài Nàng Thơ là bài mà các bạn hình dung nhá, nếu mà các bạn đi hát karaoke đúng không, sẽ có những cái kiểu nhạc mà mình hát đến điệp khúc là mình sẽ bỏ. Và nhà của Hoàng Dũng nó sẽ rơi vào cái đấy, tại vì là nó cứ cao vút cả lên đúng không? Đoạn đầu nó có thể nó rất là vào, đến những đoạn cuối thôi qua next rồi không? Thì cái bài Nàng Thơ thì nó đỡ hơn một chút, nó cũng có cao nhưng mà người ta vẫn có thể hát được karaoke hết bài, công nhận không? Và em có nghĩ về chuyện là đôi khi mình hơi hạ cái của mình xuống một tí để cho vừa mọi người vừa số đông không? Sau cái bài Nàng Thơ thì là em có nghĩ thật đấy. Em có nghĩ về việc là, tức là đầu tiên thì là mình có một cái nhận thức, mình có một cái suy nghĩ rằng là cái mong muốn của mình cùng với cả cái mà khán giả cần ấy, nó đang hơi chênh nhau một tí. Nên là cái mà em mong muốn nhiều ở cái album 25 thì nó chỉ đánh đến một bộ phận nhất định thôi. Nhưng mà cái mà em nghĩ rằng là thôi cái này cũng thường, đấy là cái Nàng Thơ. Nghĩ là cái này nó cũng đơn giản mà, thực ra nó cũng chẳng có gì. Và nó cũng không có quá nhiều cái tâm huyết, kiểu như là nó không có nhiều skill ở trong đấy. Nó không có quá nhiều skill ở trong đấy. Thì em nghĩ là thôi cái này chắc là cũng bình thường thôi. Thì em không đặt kỳ vọng nữa, thì tự dưng nó lại ok. Thì đấy là những cái khoảnh khắc đầu tiên mà em nhận ra là cái đấy nó, cái standard của mình cùng với cả cái taste của khán giả nó đang hơi chênh nhau. Và em cũng có nghĩ về việc là mình có nên điều chỉnh không. Đấy là lý do cho đến bây giờ em vẫn chưa viết được bài nào mới cả. Ok. Chị nghĩ nó có luôn hai phía của vấn đề này. Đúng là người nghệ sĩ thì không nên trưng trổ quá, đúng không? Và rất nhiều nghệ sĩ cho rằng là khán giả không hiểu tôi bởi vì trình của tôi cao hơn. Yes. Nhưng ngược lại nó lại có cái chiều rằng là nếu mà nghệ sĩ cứ chiều theo khán giả thì họ cứ đi hoài về một cái con đường mà nó có thể nó hơi dễ dãi với họ. Ban đầu nó là một sự ngạc nhiên, nhưng sau rồi nó sẽ trở thành là chiều theo một cái dễ dãi. Đi trong gọi là đi trên dây giữa hai cái thái cực đó thì nó cũng luôn là một cái thứ mà, đúng không? Phải suy nghĩ nhiều. Suy nghĩ nhiều ạ. Em nghĩ là những cái đấy nó hình thành một cái như kiểu là nó thành hai cái trường phái khác nhau. Em thấy là mọi người hay đưa hai cái khía cạnh đấy thành hai cái đối trọng nhau.
Nghĩa là sẽ có những nghệ sĩ sẽ nghĩ rằng là trời ơi đừng có trưng trổ quá, mọi người sẽ không nghe. Bởi vì thật sự là mọi người thích nghe những cái đơn giản. Và làm những cái trưng trổ đấy vừa tốn chất xám vừa tốn tiền, không có người nghe, vậy thì nó không hiệu quả. Còn có những người ở phía bên kia thì sẽ nghĩ rằng là làm những cái đấy thì sẽ không thỏa đáng là một nghệ sĩ, bởi vì là nó đơn giản, và làm những cái đấy thì nó gọi là chẳng tốn công tốn sức gì cả. Nhưng mà em nghĩ rằng là hai cái đấy để mà đem đối trọng nhau thì nó sẽ gọi là không bao quát và không đầy đủ. Bởi vì thật sự ở giữa những cái đấy nó có rất là nhiều những cái mà mình có thể mix được với nhau. Đúng. Chị cũng tin về cái điều đấy. Khi còn trẻ thì chị cũng là một người cực đoan. Mình thích là trắng nó phải trắng và đen nó phải đen. Nhưng sau rồi thì mình biết là nó còn có xám, nó còn có bao nhiêu các thứ mà mình có thể trộn vào với nhau. Và chị cũng nghĩ là bản chất cái việc làm nghệ thuật là đi trên dây. Trong một cái phim mà thì mình rất là mê tên là The Walk. Cái anh ấy cầm cái người nghệ sĩ trên dây, người ta cầm một cái thanh rất là dài á, và họ đi trên một cái dây để giữ thăng bằng. Và cái anh đó, anh ấy đi trên 2 cái tòa nhà, hồi đó là cái tháp đôi mà chưa bị đi qua 2 cái tháp đôi đó mà không có dây bảo hộ. Và cái lúc đó nó đẹp lắm, mà bởi vì là cuối cùng cái sự cân bằng trong tâm trí của một người nghệ sĩ ấy, sẽ đạp đổ tất cả những thứ lo sợ, những thứ người ta nói, những thứ ồn ào xung quanh. Nó trở thành một cái chốn mà nó yên tĩnh tuyệt đối, để người ta có thể không sợ gì cả. Và cuối cùng là anh ấy, thậm chí anh ấy đi qua xong 2 cái tòa nhà đấy, anh quyết định là anh ấy nằm giữa cái dây đấy một lúc. Và chị kiểu, cái đấy là kiểu, và chuyện thật, có một anh nghệ sĩ người Pháp đã làm cái điều đấy ở New York. Cả cuộc đời chị có một cái mục tiêu là như thế này. Thì đấy là một cái hành trình mà chị nghĩ là một cái câu chuyện, một bộ phim thôi, nhưng mà rất là nhiều, không chỉ người nghệ sĩ, bình thường chúng ta sống trong cuộc sống, nó là cái việc đi trên dây đấy. Lúc nào chúng ta cũng hơi phải giữ thăng bằng giữa rất là nhiều các thái cực, tại vì ở trong cái thời điểm mình không có biết cái nào là cái đúng, cái nào là sai ấy. Đúng rồi. Chị nói hơi deep, đáng lẽ em nên là người nói nhiều hơn những chị thấy dạo này em đỡ deep đúng không? Đấy là một thành quả à? Cũng không hẳn đâu ạ. Kiểu trước đây em thấy là em cứ bị trăn trở. Em bị trăn trở nhiều thứ. Nghĩ nhiều. Mọi người bảo là trông em giả cỗi. Kiểu như là nói những cái chuyện mà về con người, về cách sống, về kiểu tương lai các thứ. Nhưng mà thật sự là cái quãng thời gian đấy em trăn trở nhiều thứ thật. Bây giờ thì có lẽ là em cũng đã được là thư giãn hơn một chút. Cả về cách nghĩ, cả về cuộc sống, làm việc các thứ nữa. Thế nên là cái suy nghĩ của em dần dần nó cũng khác đi. Em nghĩ là nó tươi hơn. Nhưng mà chị nghĩ không có Hoàng Dũng trăn trở, làm sao có Hoàng Dũng thư giãn, thư thái. Chính xác chị. Có thể là một phần là em nghĩ rằng là em cũng đã trăn trở nhiều rồi. Em đã trăn trở nhiều quá rồi. Có lẽ là mình cũng không nên kiểu như là tiếp tục suốt ngày trăn trở như thế nữa. Chán việc trăn trở. Nhưng mà có một điều buồn cười lắm, đấy là lúc mà mình ở trong cái tuổi trẻ của mình á, mình có nhiều thời gian để trăn trở lắm. Đúng rồi. Nhưng mà đến lúc mình đi qua cái trăn trở đấy, mình nhìn lại ấy, nó có một rúm mà. Nhưng mà lúc ở trong đấy ấy, thì thấy nó rất là lâu, nó rất là... Đúng rồi. Nó cứ như trong một cái lớp vỏ á. Còn khi mình đã khoách nó ra, mình tách nó ra, mình chui nó ra rồi thì... Đúng rồi. Một cái khác. Thế thực ra trong cùng ngày hôm nay luôn thì em cũng có một cuộc nói chuyện mà em cứ nhắc đi nhắc lại mãi về một cái, đấy là em sẽ trong cái công việc cũng như cuộc sống của mình thì em sẽ cố gắng, đầu tiên là trân trọng, thứ hai là tạo ra nhiều cái lần đầu tiên nhất. Vì những cái lần đầu tiên nó là những cái mà nó sẽ khiến cho mình nhớ mãi. Thì kiểu những cái lần đầu tiên đấy á, giả dụ như là lần đầu tiên mà em xăm, lần đầu tiên mà em nhuộm tóc, hay chỉ đơn giản là lần đầu tiên mà em đọc rap trên sân khấu ấy, thì trước cái khoảnh khắc đấy em có rất nhiều suy nghĩ kiểu như là thôi rap gì,
thôi kiểu sao mình sắp biết nó thế này thế kia, mình nghĩ rằng là nó sẽ là một cái vấn đề gì đấy nó rất là to tát, rất là kinh khủng. Và giống như kiểu là mình tự tạo cho mình cái tôn chỉ là tôi sẽ không bao giờ tôi vượt qua cái điều đấy, tôi sẽ có cái tiêu chuẩn cho tôi sẽ không làm điều này, không làm điều kia. Nhưng đến lúc mà mình làm rồi, mình lại thấy là vấn đề nó bé xíu à, nó cũng chẳng có gì cả. Đấy cũng là bài học quan trọng trong tuổi trẻ của chị đấy, là hãy đặt ra những cái ranh giới khủng khiếp. Chị cũng là một người không bao giờ làm cái việc này, nhưng đúng vào cái khoảnh khắc mà mình nói cái câu đấy thì có một cái le lói nó mọc trong đầu mình là hay là mình thử làm. Và cái đấy thì sau này mình có thể dịch ra là mình dám làm cái gì đấy. Cái việc mà đôi khi vẽ ra một cái ranh giới á, là để vượt qua chứ không phải là để không vượt qua. Đúng rồi. Cái ý về những lần đầu tiên đấy cũng rất là hay. Thế theo em thì có những cái lần đầu tiên nào, xem nào, để lật lại đã nhá. Mua nhà rồi này, có một cái mà 3 năm trước em có nghĩ đến nhá. Đấy là chuyện người ta cũng hay so sánh em với người này người kia. Bây giờ thì sao, như thế nào rồi? Bây giờ à? Bây giờ thì em không thấy người ta so sánh nữa rồi. Và thật ra là cũng sau cái lúc đấy thôi, em cũng dần quên cái việc rằng là mọi người so sánh em với cái gì, với ai. Bởi vì có thể lúc đấy là em bị trip ở trong cái việc đấy. Nó bị hình thành cái việc rằng là tôi phải làm thế nào để chứng minh rằng là tôi không giống người này, tôi không giống người kia. Nhưng mà đấy, giống như cái câu chuyện lúc nãy em nói với chị ban đầu ấy, lúc mà mình không để ý đến nó nữa thì tự dưng là mình làm nó lại đúng. Thế còn là mình cứ chăm nghĩ đến nó nhiều quá, thì đối với riêng bản thân em cứ nghĩ về cái gì quá nhiều thì nó sẽ thành bị kiểu bị xuyễn ấy, bị ám ảnh về nó. Thì em thấy nó cũng chẳng đi đến đâu cả. Thế không có cái cảm giác hụt hẫng khi không bị so sánh à? Tại vì đôi khi có một số người sẽ coi cái sự so sánh là một dạng sức mạnh. Tôi sẽ vượt ra khỏi cái điều đấy. Em thì em không thích đâu. Em không thích. Thật ra là đến bây giờ mọi người có so sánh hay không so sánh thì cũng được. Em cũng không quá quan tâm đến việc đấy. Nhưng mà để mà nói chung thì bản thân em không phải là một người thích bị so sánh. Ok. Quay về cái câu mà thực ra ngay đầu tiên chị nói, mà câu này là câu của em. Đấy là cái hành trình mà làm nhạc nó không vội vã. Nó làm cho chị suy nghĩ một chút về việc là khi mình so sánh là bởi vì là mình đang đi cùng rất là nhiều người. Nhưng nếu mình cứ tiếp tục đi ấy, thì có một số người họ sẽ đi chậm hơn mình, cũng có một số người họ sẽ đi nhanh hơn mình. Và nó trở thành cái thế là không còn đi ngang nhau để mà so sánh nữa. Em nghĩ gì về cái sự bền bỉ trong cái hành trình mình đi? Em nghĩ đấy là một trong những cái vũ khí để mà mình có thể thành công. Vì em nghĩ là có rất nhiều người hỏi em một câu là bạn có rất nhiều cái comment nói rằng là cái con đường thành công của Hoàng Dũng nó đang chậm hơn người khác. Thì bạn nghĩ sao về cái điều này? Thì em chỉ trả lời đúng một cái thôi. Tôi không sợ chậm. Thành công sớm quá tôi mới sợ. Bởi vì thành công sớm quá nó giống như là mình kinh doanh mà bị khủng hoảng dương ấy, mình không thể nào mình đáp ứng được thì là mình toi. Nhưng nếu như chậm thì tức là chí ít là mình cũng đã phải đạt được cái gì đấy rồi thì nó mới đến với mình. Và em nghĩ là cái sự bền bỉ nó sẽ đến từ cái hành trình đấy. Và em nghĩ là cái việc làm nghệ thuật đúng là càng bền bỉ thì càng tốt. Bởi vì một thế hệ có thể nghe nhạc trong vòng 5 năm, nhưng mà ví dụ em đi được khoảng 20 năm thì nó sẽ là 3-4 thế hệ. Nghe tuyệt vời chứ chị, nghe cũng khủng khiếp đấy. Chị nghĩ câu hỏi đấy cũng rất là nhiều người muốn trả lời đấy. Là liệu khi mà Vũ ngồi trên cái show này thì cũng hỏi là cái câu hỏi lớn nhất trong đầu Vũ lúc đấy, bạn ấy nói là không hiểu là 10 năm nữa có ai nghe nhạc của tôi không. Thì chị nghĩ cái chắc là cũng có nhiều người có một cái mục đích đó và muốn dùng nó là vũ khí. Nên là nó quay về chuyện cách làm. Để đạt được cái điều đấy thì em nghĩ là cách làm của em là gì? Trong khoảng 2 năm nay thì em bắt đầu có thêm cộng sự
Thì đấy cũng có thể coi là một trong những cái vũ khí của em. Như lúc nãy chị Vinh có bảo là dạo này trông em màu mè thế. Đâu, chị còn nói câu đấy, chị bảo em hợp màu với set. Ý là kiểu màu sắc hơn. Thì em thấy là không có nghĩa là trước kia em không thích màu sắc, nhưng mà ngày xưa cũng không có ai chuẩn bị cho em ấy. Ngày xưa có những thứ mà khi mà mình hoạt động một mình thì mình có muốn mình không thể nào mà với tay đến được. Quần áo, đầu tóc, hay là thậm chí là những sân khấu mình muốn chuẩn bị cái gì, nếu mình tự làm mà mình không thể nào mình vớ được. Nhưng mà em nghĩ là để mà đi được đường dài ấy, mình cần có cộng sự, cần có những người ở bên cạnh đồng hành với mình. Thế thành ra là chị sẽ hỏi tiếp này, khi em nhắc đến ekip nhé. Mọi người hay nói là có 2 kiểu nghệ sĩ, họ đều có ekip. Nhưng mà kiểu nghệ sĩ thứ nhất là họ sẽ trở thành cái người mà ekip muốn họ trở thành. Và một kiểu làm việc thứ hai là tất cả ekip đấy là làm việc cho cái nghệ sĩ đấy. Em hiểu. Em hiểu vấn đề. Thì ngày nay chúng ta thấy là hồi xưa thì có ông bầu, có công ty ca nhạc, thì mình cũng hiểu đấy là cái cách làm là cái công ty đấy sẽ định hướng cho cái nghệ sĩ đấy theo cái này. Và thậm chí cùng một lúc họ có chiến lược cho rất là nhiều các nghệ sĩ khác nhau. Nhưng ngược lại cũng sẽ mình có một cái lớp indie ra đời, tự làm nhạc, tự làm mọi thứ, rủ nhau làm việc để mà phục vụ cho cái cá nhân của người nghệ sĩ đó. Em là kiểu nào? Em nghĩ em nghiêng nhiều về kiểu 2 hơn. Thật ra ban đầu thì bọn em tìm đến nhau thì nó cũng là từ công việc thôi. Có contact rồi là mình làm việc, và sau đó thì cái mối quan hệ nó được xây dựng trên cái việc là bọn em làm việc hợp, và từ làm việc hợp thì bọn em trở thành bạn bè. Và đến bây giờ thì em nghĩ là mọi thứ nó vẫn đang xoay quanh em. Thì là mọi người xây dựng từ bản thân em ra nhiều hơn. Thực ra chị hỏi nhầm, chị biết là em là kiểu người đấy rồi. Nhưng chị chỉ đang tò mò là nếu có một cái lời đề nghị, em có bao giờ bước sang cái kiểu làm việc kia không? Khi em sẽ thuộc một cái hãng đĩa nào đấy, em sẽ có các cái chiến lược cụ thể rõ ràng. Mình khoan đánh giá nhá. Tại vì mình rất là hay có cái xu hướng, vì mình là đứng về phía các nghệ sĩ, về phía sáng tạo, mình hay có cái xu hướng là mình đánh giá là kiểu làm việc ekip có chiến lược là kiểu không đủ khu, đúng không? Thế nhưng mà chị thì chị không hề có cái sự so sánh. Chị chỉ nghĩ là đến một cái giai đoạn nào đấy có thể người ta sẽ bước sang một cái kiểu làm việc khác. Em nghĩ sao? Em có khả năng em sẽ... Thực tế thì là cũng đã có nhiều lời mời đến với em rồi, và em từ chối hết. Em cũng không biết nữa. Có thể là em cũng bắt đầu cảm thấy kiểu như là mình có cái mức độ thân thiết nhất định với ekip của mình. Thế nên là dần dần nó cũng hình thành những cái mong muốn về ekip. Và thật sự là nếu như với đường dài thì em cũng, để mà so sánh cái việc là mình sẽ đầu quân cho một bên rất giỏi và làm cho ekip của mình trở nên rất giỏi, thì em sẽ chọn cái về thứ hai. Em cảm thấy thích cái về thứ hai hơn. Nhưng mà sau đấy nó sẽ đến một cái bước nữa. Khi em có một ekip rất giỏi rồi thì bắt đầu em sẽ nghĩ đến Hoàng Dũng 2, Hoàng Dũng 3. Em chưa nghĩ đến. Xin lỗi. Đúng là em vẫn còn rất là trẻ, và hành trình của em cũng đang rất là mới mẻ, và có lẽ là cũng đang nên là cái thời điểm tận hưởng nó. Đấy, nhưng mà chị cũng thường thấy là khi mà nghệ sĩ đến một cái mức độ, một cái cấp độ về nổi tiếng, họ sẽ luôn nghĩ về lứa tiếp theo. Và với những cái kinh nghiệm mà mình có được thì mình rất muốn là cái đấy có thể trở thành công thức để mình tiếp tục nhân bản không? Thì cái đấy là câu chuyện có thể là của tương lai. Thực ra là em cũng có nhận thấy cái điều đấy từ những cuộc nói chuyện với những cái người đàn anh đi trước rồi. Những cái người mà từ cái hồi mà em vẫn đang đi học và em chưa đi hát thì họ đang rất nổi tiếng. Nhưng đến bây giờ khi mà mình đang đi hát rồi thì họ đang tiếp tục kiểu như là muốn tạo ra một cái lứa tiếp theo. Và em thấy là có chăng nó cũng là một cái xu hướng. Có thể là đến cái tuổi đấy em cũng sẽ nghĩ như thế đấy.
Thành ra chị nghĩ thôi cứ tận hưởng với 25 sang 26. Nói một chút đến cái dự án 25 mét vuông. Em kể đi. Chị đã được xem 2 video rồi. Nửa thập kỷ và thói quen. Chị thấy thứ nhất là chơi được cái concept đấy rất là hay, giữ được cái 25 này, giữ đúng cái logo này. Và thôi em để em giải thích. Ok ạ. Thật ra là cái 25 mét vuông này nó xuất phát từ một cái suy nghĩ của em, là khi mà bọn em ngồi họp với nhau, ekip của em ngồi họp với nhau để lên kế hoạch cho năm tiếp theo là năm nay, thì bọn em có đặt ra rất nhiều những câu hỏi rằng là chúng mình sẽ làm gì sau album 25 này. Chúng mình sẽ làm bài mới, hay là chúng mình sẽ làm concert nữa, hay là chúng mình sẽ làm cái gì. Thì tự dưng là em cũng có nghĩ đến cái việc là sẽ làm một sản phẩm mới rồi, nhưng mà em cứ cảm thấy nó chưa thỏa đáng. Em cứ cảm thấy như là cái album 25 đấy em ra mà em gọi là em rap ở đấy nó cứ bị phí. Và em còn nói chuyện với nhau về câu chuyện là kiểu cả album 25 9 bài nhưng mà hầu hết mọi người chỉ biết bài nàng thơ. Thì tự dưng em mới nảy ra cái idea là thế thì mình phải cho mọi người biết được cả những bài khác nữa. Bởi vì mình tự tin rằng là những cái bài khác là những bài đáng nghe. Thế nên là bọn em quyết định là làm một cái series live session. Thì ban đầu nó tên là 25 mét vuông luôn. Mà nó cũng chỉ đơn giản là bởi vì ngày xưa cái tên ban đầu lúc mà em đặt cho cái album 25 ấy, thì em định đặt là Thế giới 25 mét vuông. 25 mét vuông là cái căn phòng mà em ngồi viết nhạc. Là từ cái căn phòng đấy tôi có thể gọi là tiếp cận được thế giới, tôi có thể kiểu express my word rồi các thứ. Thế xong rồi đến cái đợt dịch lúc mà bọn em triển khai sản xuất cái 25 mét vuông đấy, thì tự dưng nó lại rất hợp lý với cái việc là với cái mong muốn của bọn em là ban đầu là muốn làm concert tiếp, nhưng lại dịch quá, lại không thể làm concert được. Thế là bọn em nghĩ là làm một cái live session theo cái style là mọi người đang xem một cái video performance tại nhà. Thì cái 25 mét vuông đấy nó cũng có thể là nhà của khán giả khi mà đang xem cái đấy luôn. Thì bọn em quyết định là làm lại 5 ca khúc ở trong album 25 thành một cái series là 25 mét vuông. Nhưng cái chỗ đấy có 25 mét vuông thật không? Chỗ đấy to hơn ạ. 25 mét vuông thì nó chỉ bằng đúng cái chỗ chị em mình ngồi thôi. Đấy, các bạn ạ, nghệ thuật là như thế đấy. Ánh trăng lừa dối. Ánh trăng lừa dối thật mà. Bởi vì cũng có những cuộc nói chuyện mọi người cãi nhau về việc là cái master của nhạc sau khi làm xong ấy, nó chưa tạo được cái cảm giác ở trong căn phòng 25 mét vuông. Hay là cái cảnh đấy nó chưa thật sự là 25 mét vuông. Thì em cũng nói rằng là mọi người nên chúng ta cũng nên nghệ thuật một chút. Nó cũng hơi nên gọi là nghĩa đen quá phải không? Cũng nên nghệ thuật một chút. Chứ còn thật ra là âm thanh ở trong phòng 25 mét vuông thì nghe nó cũng không hay lắm đâu. Nếu mà sau đây có một tập đoàn bất động sản ở đấy book dung cho một căn penthouse nào đấy thì chúng ta sẽ có 250 mét vuông đúng không? Sẽ có không. Em nên tính là làm 25 mét khối. em đùa đấy. Nhưng bởi vì rõ ràng là khi mà thì mình xem những cái video nó rất là đẹp và nó chơi được một số cái những cái gương này, những cái đèn treo này đấy, thì mình mới nghĩ là có thể là nó 25 mét vuông thật, nhưng bằng cái technique của người đạo diễn thì nó trông nó rộng hơn. Và có phải vất vả với cái dự án này không? Hay là nó vẫn là, chị rất là thích cái thái độ đấy của em về album của em. Chị cũng nghe nhiều người làm nhạc và nói về cái sản phẩm của mình là cái album này của tôi bị flop, chị chỉ ví dụ là như vậy. Và sau đấy để nó trôi qua và nghĩ về làm cái mới. Nhưng ở em thì có một cái sự gọi là em nghĩ là thế thì có phí phải quay lại phải. Đúng rồi, em thấy em chảy cối mà. Kiểu đến 25 mét vuông thì thật sự là khó khăn. Thì bọn em lên kế hoạch từ ngay sau Tết. Từ trước Tết là bọn em cũng đã nghĩ đến rồi. Để đến sau Tết bọn em bắt đầu triển khai. Và
bắt đầu đi mời mọi người. Thì đến đầu tháng 5 là lúc mà bọn em bắt đầu ngồi với cả đạo diễn Kiên Ứng lần đầu tiên. Là lúc đấy bọn em nghĩ rằng là nếu mà theo cái plan đấy và theo những cái lịch sản xuất đấy thì có thể là tháng 8 là mình sẽ phát sóng và nó sẽ xong xuôi, để đến cuối năm mình sẽ làm những cái việc khác. Thì em tính là năm nay mình ngoài cái 25 mét vuông thì mình sẽ còn làm những cái việc khác nữa. Nhưng mà vừa ngồi được đúng một buổi cà phê và bọn em tập band được đúng một buổi thì là dịch. Cho đến tận em vẫn nhớ chính xác luôn là đến 28 tháng 9 27 tháng 9 lúc đấy là mọi thứ mới mở lại. Và kiểu trước đấy thì những cái tập band mà em cũng bảo là hay là tập online rồi là làm online các thứ, làm được cái gì trước thì làm, nhưng mà cuối cùng thì cũng không làm được cái gì cả, bởi vì lúc ấy tinh thần mọi người cũng rệu rã rồi, chán rồi. Thế nên là từ 27 tháng 9 bọn em mới bắt đầu đi tập band lại, và 28 tháng 10 bọn em quay luôn, làm mọi thứ, làm cả 5 bài, thiết kế sân khấu rồi làm tất tần mọi thứ trong khoảng thời gian ngắn một chút như thế này. Nhưng mà em thấy may, bởi vì là mặc dù nó gấp như thế nhưng mà em không phải là cái người duy nhất cảm thấy gấp gáp, mà kể cả đạo diễn, bên nhạc, tất cả mọi người đều có chung một cái suy nghĩ rằng là phải làm thôi, phải chiến thôi, bởi vì là không biết là đến ngày mai thì nó sẽ còn có chuyện gì xảy ra nữa. Nên là tất cả mọi người đều work rất là nhanh. Thế nhưng tại sao là 5 bài sao phải còn lại 8 bài này? Em nghĩ nếu như là live session thì 5 bài là vừa đẹp. Nhưng mà điều gì 3 bài còn lại khiến em hắt hủi không cho vào? Nghe cũng hơi khổ thân cho chúng nó một tí. Ở trong đấy có 3 bài mà em không cho vào. Một là bài tên là Chia Tay. Thì bài Chia Tay để nó hơi kiểu swing, nó hơi swing một tí, nó hơi lớn. Bài Ngủ Đi Để Thấy Nhau Còn Hồn Nhiên là một trong những bài, là bài kết show, là bài kết cái concert 25 của em. Thì em nghĩ là cái bài đấy nó phải hoành tráng hùng vĩ, nó sẽ không thể là 25 mét vuông được. Nếu mà cái sự hồn nhiên nó nằm ở trong 25 mét vuông em thấy nó không hồn nhiên nữa. Và một bài nữa là bài Bụi. Thì bài Bụi là một bài mà em viết về gia đình. Và em có một cái tính đấy là em có một cái tính nó hơi ích kỷ một tí. Giả dụ như những cái gì mà em viết, những cái bài hát mà em viết cho những thứ mà đặc biệt ở trong cuộc sống của em, thì em sẽ ít hát cho mọi người để dành kiểu như thế. Bài Bụi là bài em viết cho gia đình, hoặc ngày xưa là bài Đi Đâu Để Thấy Hoa Bay. Em rất ít khi hát bài đấy, bởi vì đấy mình bị muốn giữ nó cho riêng mình nhiều hơn. Thế nên là 5 bài còn lại là 5 bài mà em cảm thấy rất vừa vặn để cho vào cái series này. Và nếu phải đánh cược trong cái 5 bài này thì thứ tự của nó sẽ như nào? Thứ tự tức là rank 5 bài. Về độ viral, em nghĩ là tất nhiên là mình không biết được, nhưng mà nghĩ ở trong đầu thì đầu tiên cao nhất sẽ là bài Thói Quen, cho nên ra đầu tiên đấy. Dạ. Thứ hai là bài Về Nhà, là bài Chia Phát. Thứ ba là bài Nửa Thập Kỷ, tập thứ 2. Thứ tư một bài nữa chưa phát. Đấy, thứ tư và thứ năm là 2 bài chưa phát. Ok. Chị nghĩ là so far thì mọi người cũng đang phản ứng khá là tốt đúng không? Dạ. Em thấy sao? Em thấy khá ổn. Em thấy khá ổn, bởi vì em cũng biết là mình khi mà mình làm cái này nó không giống như cái lúc mình làm album 25 nữa rồi. Gần như là album 25 là cái khoảng thời gian mà em làm, lúc đấy là mọi người gần như không có sản phẩm âm nhạc gì hết. Giống như là lại thêm một cái may mắn nữa là thị trường thênh thang, là chỉ có một mình em đứng. Em thấy là mọi thứ nó dễ dàng hơn vào năm ngoài. Mà năm nay khi mà mọi thứ đã hoạt động trở lại rồi, em biết là sẽ có một làn sóng nhạc mới rất mạnh mẽ. Nhưng em cũng không nghĩ là mọi người đón nhận nhiều đến thế. Mình nói một chút về thị trường âm nhạc.
mình có hé lộ một chút về những cái người mà đồng hành với Dũng. Có những người đi trước, đi nhanh hơn, có những người đi sẽ tụt lại phía sau. Ở cái thời điểm này em, tất nhiên một năm vừa qua thì nó quá là đặc biệt đi, và ai cũng sẽ chịu một cái việc nó không may mắn, đúng không? Nó sẽ ì trệ ở đấy. Cái cảm giác của em trong cái lứa của bọn em khi mà làm nhạc bây giờ, em cảm thấy thế nào? Về chuyện gì hả chị? Bọn em sẽ, chị thấy thực ra nó cũng thông thường thôi, để là bọn em làm việc với nhau này, bọn em collab với nhau này, em có thể nhảy sang bên Emmy, em collab cùng này. Mọi người hay nói là cái lứa trẻ thì sẽ cởi mở với nhau hơn. Để mà bảo là một nghệ sĩ, ví dụ như hồi xưa cực kỳ hiếm khi mà thấy có các diva đứng chung sân khấu với nhau và coi là một cái sự kiện. Thế nhưng mà bây giờ thì việc đấy với bọn em nó như một dạng chạy tiếp sức ấy. Mình mời sang bên show của mình. Cái điều gì khiến cho bọn em có cái văn hóa collab đấy theo em? Em nghĩ là do sự thay đổi của thị trường thôi. Kiểu ngày xưa thì thị trường nó là mô hình kiểu phát triển chiều dọc ấy chị. Kiểu ngày xưa thì là nó là chiều dọc, tức là đầu tiên là cứ phải từ trên xuống. Mình những cái người nổi tiếng nhất và dần xuống dưới theo cấp độ. Còn bây giờ thì em thấy là nó là thế giới phẳng mà, mình phát triển mọi thứ theo chiều ngang. Tức là hoàn toàn một ngày đẹp trời sẽ có thể có một nghệ sĩ mới, hoàn toàn đến một ngày nào đấy có thể sẽ có một bạn mà ra một bài hit và sẵn sàng là tham gia các show và gặp gỡ rất nhiều những nghệ sĩ giống như bọn em luôn. Thì em nghĩ là cái điều đấy khiến cho bọn em cởi mở hơn. Rằng là thực ra khi mà nghĩ về cái việc thị trường đấy ấy, tự dưng em cũng nghĩ về bản thân em rằng là có thể mình cũng là một trong những cái người mà tự dưng một ngày đẹp trời nhảy vào cái thị trường đấy. Thành ra là tự dưng là mình thấy bản thân mình kiểu hòa đồng với mọi người hơn. Hồi xưa truyền thông hay xây dựng ví dụ như là Mỹ Tâm sẽ có Thanh Thảo, tức là hay tạo ra những đối trọng Lam Trường, tức là vô hình chung nó tạo thành những cái cuộc đua. Nhưng mà có thể như em nói, với việc xuất hiện của những cái nền tảng số, mình nghe nhạc nó là cái việc, có vẻ như cái việc cạnh tranh là nhảy từ cái playlist này sang playlist kia, nó là chuyện quá dễ đi. Hồi xưa nó sẽ là việc nó về mặt vật lý, tức người ta phải thực sự bỏ tiền ra mua một cái album, đúng không? Đúng rồi. Hoặc là người ta bỏ tiền ra xem một cái show ca nhạc. Thậm chí là cái buổi tối đấy có vài cái tụ điểm và người ta chỉ chọn một cái tụ điểm có cái ca sĩ đấy thôi. Cái sự chuyên biệt của họ, đúng không? Còn bây giờ thì đúng là có vẻ như mọi người làm được, người ta có thể xem nhiều ca sĩ một lúc. Thế nhưng mà liệu là cái việc là có fan trung thành nữa không? Hồi xưa mình đã thấy là có fan club, nó là một cái gì đấy, một cái gọi là sức mạnh, một cái quyền lực mềm của ca sĩ. Nếu mà bây giờ các ca sĩ cởi mở hơn, khán giả của họ cũng chan hòa hơn, liệu có một cái đối tượng fan là chỉ là của mình không? Em có một tự tin là fan Hoàng Dũng chỉ nghe nhạc Hoàng Dũng không? Em tự tin là có. Các bạn ấy hiện giờ vẫn rất thân với em. Cũng không nhiều. Mà như cái hồi em nói với chị ấy, em có cộng đồng các bạn nhạc. Thì cho đến bây giờ thì tổng số các bạn nhạc thì đã đông hơn trước nhiều rồi. Nhưng mà em tin là luôn luôn có một bộ phận các bạn mà bọn em hay gọi là kiểu nòng cốt ấy. Là thì các bạn ấy đúng 100% là fan trung thành. Một cái câu hỏi mà chị hay hỏi cho khách mời mà họ lớn tuổi hơn cơ. Với em thì em cũng rất là trẻ cho cái câu hỏi này. Nặng đô. Đấy là trong cái hành trình mà em đã đi qua ấy, em nghĩ là em đã bỏ lại cái gì? Bỏ lại là kiểu gì cũng được. Nào, khi em nghĩ đến chữ bỏ thì em nghĩ đến bỏ cái gì nào? Em nghĩ là kiểu mình không cầm theo nữa ấy. Bỏ lại à? Deep thế nhở? Cái câu này deep thế. Hãy trả Hoàng Dũng của 3 năm trước lại đây. Trả Hoàng Dũng deep lại đây. Em đang nghĩ là sao tự dưng câu này nó lại có thể làm khó mình được nhỉ? Thực ra câu hỏi này em đã trả lời rồi.
Bởi vì em đang chưa nghĩ ra cái gì đấy. Em xem đáp án không? Đấy là em không nghĩ là em đi một cái quãng đường như thế mà em lại không bỏ lại cái gì cả. Đúng. Nhưng mà thật sự là bây giờ, hay là em không nghĩ đến nó nữa, nhưng bây giờ trong đầu em hoàn toàn là không nghĩ ra được cái gì cả. Em không bỏ lại cân mỡ thừa nào à? Có rồi, nhưng mà đương nhiên quá. Có, cái đấy là có. Quá. Mình cũng bỏ nhiều cơ hội khác. Mình cũng bỏ nhiều, ví dụ cơ hội khác là thời cơ gian hội gì? khác. Kiểu em nghĩ là nếu như trong một diễn biến gọi là khác đi, thì hoàn toàn sẽ không có một nghệ sĩ Hoàng Dũng, không có một ca sĩ Hoàng Dũng nữa. Bởi vì cho đến bây giờ thì em yêu âm nhạc, nhưng mà trước đấy thì em hoàn toàn không có nhiều cái suy nghĩ về việc là mình trở thành một người nghệ sĩ. Tức là nếu như không có một vài cái sự đưa đẩy để em thi này của thi kia, không có những cái lời mời này kia, thì có thể bây giờ em đi bán hàng, làm xuất nhập khẩu hay là cái gì đấy thôi. Rồi, cái điều này làm cho chị nhớ lại là sâu thẳm thì mẹ em hồi đấy vẫn muốn em làm công nhân viên chức nhà nước. Vâng, đúng. Và có những cái lúc mà em đứng ở cái ngã ba đường đấy là em không chọn làm nghệ sĩ nữa mà đi làm nghề khác. Thật ra em cũng không đến mức như thế. Nhưng mà em cũng có nghĩ đến việc rằng là nếu như mà mình không chọn làm cái nghề này nữa thì liệu mình có ok hơn không? Em nhìn bạn bè của em đi làm 9 to 5 ấy, trông mọi người thảnh thơi lắm. Kiểu đến order trà sữa rồi là kiểu làm việc, đến hết giờ đi về đi chơi. Em thấy mọi người thảnh thơi. Và em nghĩ rằng là nếu như mình chọn một cuộc sống khác đi thì liệu mình có khổ sở như thế hay không. Nhưng mà đúng, giống như chị nói, cái khổ sở đấy đến lúc mình vượt qua rồi nó lại sướng. Cái khổ sở em nói đấy là khoảng thời gian nào? Khoảng thời gian chắc là 2016, 2017 là khoảng thời gian đầu. Thì đấy, lúc đấy thì em cảm thấy rất khổ sở. Mình cảm giác như là mình trải qua cái gì đấy kinh khủng lắm. Thật ra là nó là những cái khó khăn vì lúc đấy em newbie thôi, em chưa biết làm cái này cái kia. Rồi em fail, thế là lúc đấy em khổ sở. Thế là bỏ lại những cơ hội có thể làm những nghề khác, biết đâu trở thành... Em nói về bán hàng xuất nhập khẩu à? Vâng, em học... em học ngoại thương đúng không? Em học ngoại thương mà, em học xuất nhập khẩu ra mà. Không, chị nghĩ là cũng không tiếc lắm đâu. Cũng không, cái bỏ đấy nó cũng không đáng tiếc lắm đâu. Ít nhất bây giờ chị có một chàng thơ còn hơn là chị có một nhân viên xuất nhập khẩu. Đấy, chị thấy khó không? Em đang chưa biết là mình bỏ lại cái gì. Bởi vì có thể là những cái mà em đánh đổi ấy, thì em đều cảm thấy happy về nó. Có vẻ em là người, tại em nghĩ mọi thứ rất là kỹ. Chị nghĩ đôi khi cái sự bỏ hay sự mất một cái gì đấy nó xảy ra quá nhanh mà khiến người ta không có, đến lúc giống rồi mất rồi mới nhận ra. Đấy, còn có vẻ em suy nghĩ kỹ càng. Thế cái sự trăn trở trằn trọc mà em nói không phải là thứ em bỏ lại à? Em không chắc đúng không? Em không chắc. Hoặc có thể em cũng tự dặn bản thân mình là mình sẽ sống để mà mình không hối hận về cái điều gì ấy. Thế nên là em cũng tập cách không hối hận với tất tần tật mọi thứ. Thế cái được nhất trong cái hành trình đã qua đến thời điểm này là gì? Cái được nhất à? Em nghĩ là tình thương đấy. Cái lúc mà khán giả của em, fan của em ấy, làm những cái kiểu là sinh nhật này, đến trường quay tặng, đợt vừa rồi lúc mà quay cái 25 mét vuông đấy thì bạn nhạc của em có đến set quay và kiểu mua cà phê cho mọi người trong ekip, không nói gì với cả em cả, và làm những cái mọi người cũng hay làm những cái kiểu dễ thương như thế thì tự dưng là em thấy kiểu vui ấy. Em nghĩ đấy là cái vui nhất trong cái chặng đường này của em. Bài vui hơn cả cái việc là mình được
top trending, rồi là vui hơn cả việc mình được diễn nhiều show rồi các thứ. Nó làm cho mình cảm thấy là như kiểu là mình đã cho đi rất nhiều rồi, thế nên là mình được nhận lại như thế, xứng đáng với điều đấy, đúng không? Đấy, kiểu như thế. Rất là bình thường. Ví dụ như là nếu như mà ai đó mà con rất quan tâm đến em mà em chưa cảm thấy là em đủ tốt lại với người ta thì em sẽ cảm thấy bức bách. Nhưng mà mọi người đối xử với em, và rất nhiều các bạn đối xử với em như thế, viết những cái lời chúc các thứ gửi về cho em rồi quan tâm sâu như thế, tự dưng làm cho mình cảm thấy rằng là chắc hẳn là mình cũng đã phải cho họ cái gì đấy thì người ta mới làm thế với mình. Cảm thấy dễ thương. Thì có cái điều gì em rất muốn làm và em sẽ làm trong thời gian gần? Thời gian gần à? Hồi đấy em nói rất là rõ được rằng là em muốn mua nhà này. Nhà của em là chung cư hay dưới đất hay nhỉ? Chung cư ạ. Mua nhà này, em muốn có concert, có thật nhiều khán giả này. Em không muốn bị so sánh nữa này. Còn cái tiếp theo trước mắt trong tương lai? Về kiểu cụ thể hay là về kiểu lý tưởng hả chị? Lý tưởng đi. Lý tưởng à? Cụ thể thực ra là thứ hay bị thay đổi nhất. Đúng. Công nhận, nghĩ ra thường rồi là sẽ không làm theo đâu. Em nghĩ là chắc em phải là người nghĩ nhiều, là em muốn trở thành ai, đúng không? Có, em có nghĩ nhiều. Nếu mà nói về cái điều lý tưởng nhất mà thực ra em nghĩ là còn lâu nữa em mới làm được, nhưng mà em vẫn luôn có một cái suy nghĩ đấy ở trong đầu. Là em muốn dùng cái sức ảnh hưởng của mình để làm những cái hoạt động về cộng đồng, kiểu như là đấy, như em nói chị, xây cầu cho vùng sâu vùng xa, đưa trẻ em đi học, xây trường, xây lớp, kiểu như thế. Cái điều gì khiến em nghĩ về cái đấy? Tại vì chị thấy đó cũng là mục tiêu của nhiều người, không phải của riêng Dũng, đúng không? Cái điều gì mà mình nghĩ là đấy phải là trở thành mục tiêu? Em nghĩ là đầu tiên nó phải xuất phát từ việc là em thấy em có sức ảnh hưởng. Bây giờ thì đang là nhỏ thôi. Nhưng mà nếu như em là một người bình thường ấy, thì chắc chắn là nó sẽ hoàn toàn mơ hồ. Mình sẽ không biết phải đi từ đâu cả. Nhưng thật sự là nhờ cái việc hát, nhờ cái việc em là nghệ sĩ, nên là em có sự chú ý từ mọi người. Và em nhận ra rằng là nếu như cái sự chú ý đấy nó dừng lại ở việc nó kiếm lại cho mình được tiền, thì em nghĩ là nó không đi đến đâu cả. Nhưng nếu như cái sự chú ý đấy nó có thể đem lại cho mình, cho người khác nhiều thứ khác nữa, thì nó mới là thật sự là cái đích đến hay ho. Có nhiều cái mà em cũng học được từ lúc mà em có bạn gái, rồi là em có những người bạn mới. Em học được những thứ rất là nhỏ thôi, như là kiểu hiện tại bây giờ chúng ta đang dùng quá nhiều túi ni lông, rồi là có rất nhiều động vật bị săn bắn, kiểu như thế. Những cái vấn đề mà mình đọc ở trên kiểu những cái group nhỏ nhỏ thôi, và nó cũng làm em lưu tâm. Nó cũng làm em cảm thấy rằng là có chăng là mình cũng nên kiểu đứng lên để làm một cái gì đó hay không. Thì nó hình thành từ những cái đấy. Có thể là mình cũng muốn đầu tiên là cho cái môi trường xung quanh mình nó tốt hơn, và thứ hai là có thể cho những người khác, và kể cả là cho gia đình mình sau này nữa. Cái đấy lý tưởng đấy. Đấy, nếu mà lý tưởng thì là như thế. Đúng rồi, cái đấy nó mới đáng, đúng không? Yeah. Rồi. Thế còn về mặt âm nhạc và nghệ thuật, cái lý tưởng sẽ là gì? Âm nhạc và nghệ thuật à? Lý tưởng về âm nhạc và nghệ thuật, em nghĩ là em sẽ muốn, em giống như mọi người thôi. Em muốn sống được bằng âm nhạc. Bây giờ em đang được sống được bằng âm nhạc, đúng không? Bây giờ em sống được bằng việc là một nghệ sĩ. Kiểu đó, sống bằng âm nhạc thì em nghĩ là nó sẽ, đầu tiên là nó sẽ thoải mái tâm tưởng hơn, rồi là nó sẽ pure hơn, nó là trực tiếp giữa nghệ sĩ và khán giả. Bây giờ thì còn nhiều cái nữa, nhưng mà em nghĩ là nó cũng sẽ là một chặng đường dài.
có thể sẽ không phải là lứa của bọn em đâu, có thể sẽ là lứa sau này nữa, mà cũng là lý tưởng. Không, và lý tưởng này rất hay và giúp ích được cũng cho rất là nhiều người, đúng không? Nếu nó thành hiện thực. Để giải thích một tí cho nó đỡ đi. Vì là thỉnh thoảng có thể là các bạn không ở đây, đúng không? Nhưng mà có những cái lúc mà khi mà thì mình phỏng vấn á, thì chỉ bằng một cái liếc mắt là mình biết là cái nội dung. Yep. Có hai cái điều mà làm nghệ thuật mà thì mình nghĩ là nghệ sĩ trăn trở. Cái việc là người nổi tiếng làm việc với nhãn hàng trở thành một cái nguồn thu nhập chính của nghệ sĩ ở rất nhiều thị trường, không phải mỗi Việt Nam. Thế nhưng mà một cái thứ mà nó trong veo và cơ bản nhất đấy là âm nhạc của mình trực tiếp thu được lại tiền trực tiếp. Yes. Thì cái đấy sẽ là cái mà nó trở thành một cái nguồn thu nhập nó bền vững hơn. Nó không phải thông qua một cái lớp lang về hình ảnh, về danh tiếng nữa. Thì đấy là cái điều mà thì mình và Dũng đang bàn tới là đến một lúc âm nhạc Việt Nam có thể trả phí hết cho nghệ sĩ và nghệ sĩ có thể chỉ làm nhạc đã đủ sống rồi, thì nó là một cái câu chuyện mà chúng ta nói trong nhiều năm, thậm chí nhiều năm tiếp theo nữa. Bởi vì bây giờ hiện tại chúng ta mới có một cái thành phần rất là nhỏ là nghe nhạc và trả phí thôi. Nhưng mà cũng là đã là rất là mừng, vì hồi xưa mọi người lại còn toàn nghe miễn phí thôi. Đúng rồi, nó bắt đầu có những cái tín hiệu tốt rồi. Chưa ăn thua thôi, nhưng mà từ từ đúng không ạ? Đấy, thì đấy là một cái đấy là đến lúc đấy thì âm nhạc sẽ rất bền vững. Dạ. Bởi vì là mọi người cũng biết, mình cũng rất là cảm ơn Dũng nhắc đến cái lý tưởng đấy. Rồi bây giờ sẽ đến một cái câu hỏi nó gọi là thần thánh của Have a Sip. Nếu ngày mai Dũng phải lên hoang đảo, không biết ngày trở về, lên đấy Dũng viết bài hát gì? Viết bài hát gì ạ? Em sẽ mơ về ngày trở về. Đó, giống như kiểu là em tưởng tượng về những cái concert, tưởng tượng về những cái mà em sẽ trải qua. Thì nếu như em ở trên hoang đảo, chắc chắn là em sẽ viết về cái khung cảnh em gặp mọi người lúc em trở về như thế nào, trông em đầu tóc bờm sờm ra làm sao, kiểu như thế. Em kể cho mọi người những câu chuyện gì. Chứ em không viết một cái bài hát ở trên lúc đang ở đảo à? Tồn tại và sinh sống như nào à? Em nghĩ cái đấy không quan trọng à? Em nghĩ là cái đấy không quan trọng bằng cái việc kia. Bởi vì nếu như mà em không có cái suy nghĩ, em không có cái em không có cái tưởng tượng và cái hy vọng về ngày trở về thì chắc là em không sống được ở trên đấy đâu. Em sẽ nằm trên cát buông xuôi luôn. Wow. Hồi xưa em thi các cuộc thi ứng xử em đều giải nhất à? Em không, em đã thi những cái đấy bao giờ đâu. Thì mình nói trêu bởi vì là Dũng là một cái kiểu người mà hình như câu hỏi nào cũng có một cái câu hỏi nào mà em không trả lời được không? Có nhiều ạ. Ví dụ? Những cái vì em với chị luôn là cảm giác là một cái người có thể không vội vã trả lời ngay. Câu trả lời cũng không, có thể là chưa phải là một cái phiên bản tốt nhất, nhưng Dũng có cho một cái cảm giác là luôn có câu trả lời. Em thế là nó sẽ luôn luôn xuất hiện ở trong đầu của em. Cũng có những câu hỏi mà thật sự là em cũng không biết phải trả lời như nào. Thường như lúc đấy em sẽ làm vòng rất dở hơi. Nhưng mà có thể là cái sự làm vòng đấy nó đến từ cái sự là em chưa ready với cái cuộc nói chuyện đấy. Còn bây giờ cũng đã gần hết cốc rượu rồi. Chị muốn dành vài giọt rượu cuối cùng để hỏi em về mẹ em một chút xíu. Dũng mất bố từ rất là sớm. Cái bài hát mà thì mình nghe lại đều luôn cảm thấy có thể chị luôn chảy nước mắt nếu mà đi đâu để thấy hoa bay. Và mẹ em thì có một cái hình dung về em, về nghề nghiệp của em cách đây trong cái cuộc trò chuyện 3 năm trước. Bây giờ thì như thế nào rồi? Em nghĩ là bây giờ mẹ em cởi mở hơn nhiều. Thật ra là em nghĩ là mẹ em cũng vẫn lo lắng nhiều. Thật ra mẹ em cũng hay comment ở trên chính Facebook của mẹ em rằng là ví dụ mẹ em mà share một cái poster show của em ở Sài Gòn thì và các bạn của mẹ em sẽ vào comment thì mẹ em sẽ luôn luôn đế một câu ở dưới rằng là kiểu lo lắm chuẩn bị đi Sài Gòn này các thứ.
thì em nghĩ là mẹ em cũng, bởi vì là mẹ em cũng không, thật sự là mẹ em không biết một tí gì về công việc của em cả. Mẹ em chỉ biết đơn giản rằng là em là một người nghệ sĩ, em đi hát và cái việc đi hát đấy nó kiếm được tiền cho em. Em nghĩ là mẹ em chỉ nghĩ đơn giản như thế thôi. Có quá nhiều những thứ mà em nghĩ là mẹ em sẽ lo lắng. Nhưng mà ngày xưa thì em không phải là một người mà em thích chia sẻ nhiều, đặc biệt là với gia đình. Dạo gần đây khoảng 1-2 năm trở lại đây em cũng cố gắng gọi là thân thiết với gia đình hơn một chút, kể những câu chuyện, rồi là kể cả những cái câu chuyện mà về công việc của em cho mẹ nữa. Nhưng mà em thấy là mẹ vẫn còn nhiều cái sự gọi là mơ hồ về cái công việc đấy của em. Nhưng mà cũng vẫn này thôi, bởi vì là thật sự là mẹ em cũng đã nhìn thấy là cái công việc đấy nó đem lại cho mình giá trị. Thế nên là mẹ em cũng không cấm cản hay là cũng không gọi là đưa cho em những cái lời khuyên nào đó nữa. Nhưng ngày xưa thì mẹ em hay đưa cho em lời khuyên, hay là vào đài truyền hình, hay là làm thêm một cái gì đấy ban ngày để tối đi hát, kiểu như thế. Bây giờ thì hết rồi. Không, chị nghĩ bố mẹ thì lúc nào cũng lo thôi. Cái sự lo lắng này nó sẽ không bao giờ dừng lại đâu. Thậm chí là kể cả nhiều khi mọi người không tin, nhưng mà chị là người có một bà mẹ có 2 con. Nhưng mà khi mà chị về ở với bố mẹ, chị không được đi đâu quá 9 giờ. 9 giờ tối lúc nào cũng phải có mặt ở nhà. Thì mình hiểu cái sự lo lắng đấy. Bây giờ chị đố em này, nếu có một bài hát mà mẹ em sẽ thuộc thì đấy là bài gì? Của em. Của em. Chị nghĩ sẽ rất quá buồn nếu mà đấy là một bài khác. Em nghĩ là bài Đi Đâu Phải Thế Hoa Bay. Em nghĩ là bài đấy thôi. Chứ còn Nàng Thơ không. Mẹ em chả hát trước mặt em bao giờ cả. Mặc dù em biết là mẹ em hát rất hay. Thề. Mẹ em cũng hay nói bâng quơ vu vô rằng là nhà mình toàn người hát hay thôi. Nhưng tuyệt nhiên là chưa bao giờ hát trước mặt em cả. Chỉ dạo này, đến lúc mà mẹ em nghỉ hưu rồi thì mẹ em bắt đầu có một vài những cái thú vui mới. Sinh hoạt câu lạc bộ. Dạo này mẹ em còn đi sinh hoạt ở một câu lạc bộ hát then. Là gì? Hát then ấy. Hát then là một kiểu điệu hát của dân tộc. Mẹ em là người dân tộc Tây. Em cũng là người dân tộc Tây. Và chị có nghe chuyện này nhưng bây giờ chị vẫn bất ngạc nhiên. Đó, chị đã quên mất chi tiết thì này. mẹ em có tham gia vào một cái câu lạc bộ hát then như thế. Và em kiểu wow ấy. Trước kia mẹ em chỉ có đi dạy thôi, và bây giờ bắt đầu tham gia hát hò các thứ thì em nghĩ là mẹ em chắc chắn là cũng có quan tâm nhiều đến những gọi là văn hóa nghệ thuật. Nhưng mà chắc là cũng không thuộc bài của em đâu. Hoặc là liệu mẹ em có đánh giá về những bài hát của em không nhỉ? Có đánh giá không nhỉ? Em nghĩ là có. Bởi vì nói về những cái bài của em thì không nói bao giờ, nhưng nói về những bài của người khác thì nói rất nhiều. Mẹ em thích ai? Mẹ em thích kiểu nghệ sĩ như thế nào? Mẹ em thích những anh chị nghệ sĩ lớn. Thích chị Thu Phương. Đấy, thích chị Tu Phương, chị Mỹ Tâm, những anh chị đi trước. Nhưng mà mẹ em xem TV show ấy, mẹ em hay gọi điện cho em mà hôm nay xem cái chương trình này có mấy bài này cũng hay, có cái bạn này bạn kia, con có quen bạn đấy không, xong rồi có cái bài này thì ok, nhưng mà cái bài này nghe cái làm sao ấy, kiểu như thế. Thì em nghĩ là chắc chắn với những bài của em, mẹ em cũng sẽ có đánh giá rằng là có thích bài này hay không. Chỉ là không nói thôi. Chị nghĩ chị luôn hỏi, đến một cái lúc thì chị luôn hỏi khách mời về gia đình. Chị không biết tại sao nhưng mà chị tin rằng là cái kết nối một ai đấy tự tin và con đường họ đi ấy, nó có can dự rất nhiều đến cái mối kết nối của họ với đại gia đình của họ. Chị cũng rất là cảm ơn Dũng chia sẻ. Thực ra là hình ảnh của mẹ Dũng thì luôn xuất hiện trong những cái cuộc phỏng vấn, đúng không? Lần trước mình cũng nói về mẹ. Và lần này mình cũng nhắc lại. Ở cuối, ngoài chuyện là rượu đã hết rồi, em thấy hôm nay sao? Em cảm thấy thế nào? Em thấy vui. Giờ trước lúc mà đến đây ấy, thì em cũng đã từng có rất nhiều ngày em xem Have a Sip. Và em nghĩ là
khi nào đến lượt mình. Thế nên là khi mà đến đây thì em đã chuẩn bị một cái tâm thế rằng là đây sẽ phải là một cuộc nói chuyện hay. Và hôm nay là một cuộc nói chuyện hay thật. Thì mình cũng rất là trân quý những cái tình cảm của Dũng. Tại vì khi mà thì mình mới bước vào Vietcetera ấy, thậm chí lúc đấy còn chưa quay show nhiều lắm, thì chỉ cần nói Dũng ơi là Dũng đã, lần đầu tiên không cây không về là Dũng ơi là Dũng đã không cây không về hả chị, lần thứ hai Dũng ơi là Dũng bảo là Vietcetera hả chị. Và cũng rất là may là 3 năm sau cái cuộc nói chuyện, thực ra đúng là sau không cây không về thì mình gần như không tham gia phỏng vấn. Mình cũng đã làm trong nghề này quá lâu và mình luôn đợi, tại vì mình cũng không phỏng vấn ai đấy vì danh tiếng của họ. Nên mình muốn là cái cuộc trò chuyện thì nó phải làm câu chuyện mới. Chứ nếu nó là những thứ mà chúng ta đã nói rồi thì tại sao chúng ta phải nói lại. Và thật là mừng bởi vì 3 năm thì nó vừa đủ. Có thể là trong trường hợp với Dũng thôi, có nhiều, hầu hết là mọi người sẽ thay đổi, nhưng mà Dũng là một kiểu thay đổi ngoạn mục hơn. Bởi vì cái trăn trở của việc là bao giờ Dũng nổi tiếng là cái trăn trở mà của nhiều người thích nhạc Dũng, của nhiều người biết đến Dũng và tin vào cái khả năng của Dũng. Và cũng thật là nhẹ lòng cho Thùy Minh khi mà mình ngồi đây và mình biết là đã có cái câu trả lời đấy. Dũng ơi, Dũng đã có bài hit, thực ra Dũng có nhiều bài hit. Mình có thể nói với nhau một cái tâm thế nó khác hơn. Thì hôm nay cảm ơn em rất là nhiều. Và chị cũng hy vọng là trong một cái lần tiếp theo đấy nữa của em thì chúng ta sẽ lại có cơ hội trò chuyện. Yes, và lại còn mấy cái mới nữa. Ok, để dành. Cảm ơn tất cả các bạn khán giả đã luôn lắng nghe Have a Sip. Và đặc biệt là cảm ơn những khán giả của Dũng hôm nay nghe cái cuộc trò chuyện của chúng tôi.